Rất đông chị em yêu cầu mình khuyên chia sẻ những món ăn cơm thường ngày với gà. Thì hôm nay mình sẽ làm món gà thơm ngon hấp dẫn này nha. Ăn với lại rau các loại, đậu que nữa nè. Màu gà đẹp thiệt là đẹp, ngon ghê chưa? Chào cô bác anh chị em và các bạn. Ở đây mình có gà. Đây là một hộp gà 2 kg. Hôm nay mình sẽ làm 2 món. Trước tiên mình sẽ rửa giấm muối. Nếu như mà ướp lâu thì nên rửa nước lạnh. Còn nếu mà mình ướp xong rồi khoảng 1 tiếng 2 tiếng sau nấu liền đó thì rửa bằng nước nóng ấm từ vòi. Gà sau khi rửa sạch. Ở đây là 1,3 kg. Mình cắt ra cái má đuôi gà với lại cái tỏi gà mình để riêng ra như vậy cho chút mình nấu nó dễ thấm. Cho vô trong cái bao ni lông để mình nêm gia vị và ướp và cho trong tủ lạnh nó tiện hơn. Gia vị nêm sẽ có 2 tép tỏi 10g, giã nhuyễn. Tùy theo loại nước tương, mình ướp nước tương Maggi. Đây là cái tablespoon 15ml. 1,3 kg gà, mình cho 3,5 tablespoon. Khoảng 50ml nước tương. Đây là đường 1 tablespoon. Tùy theo ăn mặn nhiều hay là ít thì mình sẽ cho dầu hào. Bột ngũ vị hương 1 teaspoon. 1 teaspoon muối. Tiêu. Mình cho vô bao thì nó tiện, bởi vì chút nữa mình cột mình cho vào trong tủ lạnh đó, nó không có hôi cái tủ của mình. Sau đó cột lại rồi xóc đều. Cho vào trong tủ lạnh luôn. Gà sau khi ướp trong tủ lạnh 4 tiếng luôn. Mình ướp lâu thì nó thấm á. Bây giờ sẽ chiên nha. Cho dầu ăn khoảng 2 muỗng canh. Sau đó cho tỏi, phi thơm. Cái gà khìa này mình làm theo má ngày xưa, tức là chỉ cho tỏi không cho củ hành. Món này còn có tên gọi là gà roti nữa. Có thể làm với lại gà ta lại càng ngon. Và khi tỏi thơm, khi cho gà vào mình sửa cái da gà. Sửa lại như vậy nè, để chút cho nó đẹp á. Khìa cái da trước. Chỉ cho gà mình chừa nước ướp lại chút xíu cho sao. Để lửa trung bình thôi. Rồi bây giờ mình nâng lửa lớn lên. Bếp có 9 số, để số 7. Tiếp tục chiên một lúc. Khi vàng một mặt rồi cái mình lật lại. Mình chiên lâu lâu cái da để cho nó ra bớt mỡ đó. Sau khi chiên nâu vàng 2 mặt rồi thì toàn bộ cái nước ướp gia vị lúc nãy mình cho luôn. Để bếp trung bình số 5. Mở nắp và từ từ riêng một lúc nữa cho thấm gia vị hết. Và sau đó thì mình mới chế nước vô để cho gà nó chín. Nhìn thấy nước cạn. Bây giờ cho cái nước vô. Rán cái gia vị. Rồi mở lửa lớn. Lẽ ra là nếu như mà cái gà dai đó thì mình phải chế ngập nước. Nhưng mà gà này không có dai. Thành thử mình chế nửa thôi. 300ml. Nếu như có nước dừa thì lại càng ngon và đẹp hơn. Nhưng mà hôm nay mình nấu nước thường đó. Rồi tiếp tục. Ban đầu mình để lửa lớn cho nó lên bọt, cái mình vớt cái bọt đi. Sau đó thì lật lại rồi khìa hay là rim, tức là cứ nấu cho đến khi nó cạn. Có thể ăn kèm với lại xà lách, rau thơm các loại, dưa cải chua. Cái này hôm trước mình cũng đã chia sẻ cái video cách làm cải chua rồi. Anh chị em và các bạn có thể làm bỏ trong tủ lạnh, lúc nào cần có là mình ăn liền đó. Và cà chua nữa. Sau khi mình nấu được 20 phút, nước bây giờ cũng gần cạn.
Cứ thỉnh thoảng này trở một lần như vậy để cho gà nó chín đều đó. Đây là mật ong. Mình sẽ cho một muỗng canh vuông như vậy nè, tức là khoảng 15ml hay là 1 tablespoon. Rồi cứ tiếp tục nấu cho đến khi cạn. Anh chị em và các bạn có thể gia giảm gia vị tùy thích nha. Thỉnh thoảng mình trở để cho thấm gia vị đều cũng như gà chín đều. Để cho ngon màu đẹp mình sẽ cho vào đây là tương ớt con gà nè. Mình cho tùy theo gia đình ăn nhiều hay ít, mình cho 1 teaspoon, tức là 1 muỗng cà phê. Rồi cứ tiếp tục nấu cho đến khi cạn. Bây giờ mình phải hạ lửa xuống để không thôi nó cháy. Bây giờ để lửa trung bình. Thỉnh thoảng trở lên. Nhìn từ từ sẽ thấy cái màu nó đẹp lên đó. Cho thêm 10 g gừng cắt sợi. Và cái nước bây giờ nó cũng sệt sệt rồi, anh chị em và các bạn có thể nấu cho đến khi mình thích, lúc nào mình tắt nha. Bởi vì cái nước sệt này chan ăn cơm ngon lắm á. Để lửa nhỏ lại. Và bây giờ mình đi xào đậu que. Mình sẽ xào với 300 g đậu que. Đậu que hay là đậu cô ve 300 g. Cái đậu này nó lớn quá chừng nè. 1 muỗng canh dầu ăn. Không cần đợi dầu nóng. Mình cho 2 tiếp tỏi giã dập. Khi tỏi hơi bắt đầu vàng, cho đậu que. Sau đó mình áp đậu hay là chiên. Đảo như vậy thì dầu nó bám vô trong đậu hết, xong rồi sau đó mình chiên thì đậu nó sẽ xanh. Lúc này tỏi cũng bắt đầu hơi rám lên rồi á, thì mình cho nước khoảng 100ml nước. Cách này sẽ làm cho đậu xanh. 1 muỗng cà phê bột nêm gà chicken powder, 1 muỗng cà phê đường, 1/2 muỗng canh nước mắm, nước tương mình nói lộn. Sau đó trộn đều lại, đậy nắp, nấu lửa lớn thì đậu sẽ xanh và chín mềm. Bếp có 9 số, mình nấu luôn số 9. Nấu một lúc khoảng 5 phút. Hạ lửa nhỏ, sau đó đảo cho nó áo cái lớp này nè. Ngon chưa? Cái màu nâu nâu của cái nồi đó. Mình đảo như vậy nè, là tắt lửa luôn. Cái này nó có mỡ, mình sẽ vớt mỡ ra. Khi ăn thì chan với cơm, ngon lắm luôn á. Chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng ăn cơm thật ngon nha. Nước sốt nè. Hồi nhỏ mình trộn vào trong cơm đó. Trộn cái nồi không cũng đủ ăn nữa. Để qua để nhìn thấy nè. Sặc sỡ luôn. Ăn cùng với lại đậu que và rau thơm, xà lách các loại.